Xa chưa? Ok chưa? Đó. Boomerang bằng giấy DT nhá. Nó khổ rộng là dài 5cm và độ rộng là 1cm. Ok nhá. Đây là chiếc boomerang mini. Tí nữa về mình sẽ hướng dẫn các bạn làm. Rất là dễ, rất là hay nhá. Đây chiếc boomerang mini này. Rất là bé xíu luôn. Đó. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi và cách làm một chiếc boomerang mini như này. Nó khổ chiều rộng dài là 5cm và chiều rộng là 1,5cm, 1cm. Đó. Nếu các bạn thích cái này thì hãy xem mình nhá. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn này. Rồi ok. Thì đầu tiên các bạn làm chiếc boomerang ấy, thì các bạn chuẩn bị cho mình một tấm bìa mỏng như thế này. Ok chưa? Tấm hình vuông cũng được, chọn được. Miễn sao nó có chiều dài đủ để 5cm cho mình. Thì, trước tiên các bạn làm thì các bạn phải cắt cho nó hai cái cạnh ngoài ấy, thì phải phẳng, phải là một đường thẳng. Đây mình cắt cho nó thẳng nhau, vuông góc. Đó. Mình đã tạo được hai cạnh này bằng nhau nhá, tức là độ phẳng ấy. Giờ mình sẽ lấy thước đo chiều dài, kích thước là 5cm. Chiều dài của cái cánh boomerang này đòi hỏi là hai cái cánh phải dài bằng nhau, hai bên đều là 5cm. Và độ chiều rộng của cánh là 1cm. Các bạn lấy thước đo đúng 1cm xong rồi kẻ vạch ngang luôn cho mình. Đó, mình đã kẻ xong nhé. Bây giờ chúng ta sẽ nối cái đường này cắt sát với cái cánh của bên. Làm sao mà hai đường thẳng kia cắt vào nhau thì nó sẽ tạo ra một cái góc vuông, đó là 90 độ. Mình cắt thừa đoạn này. Tí nữa chúng mình đến đoạn kia rồi nhé. Đoạn này mình bỏ đi. Mình sẽ ghi kích thước đây là 5cm. 5cm. Và độ chiều rộng của cánh là 1cm. Bút này mực vào á. 1cm. Đây là toàn bộ kích thước mà chúng ta tạo lên một chiếc boomerang bằng giấy mini nhé. 5 này. 5 1. Khi chúng ta tạo được tất cả các thông số như này cho mình rồi thì chúng ta lấy kéo cắt, bỏ hết những cái đường này đi. Các bạn cắt cũng chuẩn nha, phải cắt cho nó hết cái vạch mực đi, hoặc là đúng cái vạch mực. Nếu mà một trong hai cánh chiếc boomerang này bị lệch thì nó sẽ không bay quay lại đâu, nó sẽ bay mất tiêu đấy. Đòi hỏi cái góc kia của mình cũng phải 90 độ nhé. Cái đoạn này mình vứt đi, không dùng tới nữa. Đoạn vứt cho nó phẳng, boomerang phải phẳng. Giờ còn bước cuối cùng là các bạn là cắt cho chiếc boomerang nó hình mũi tên, để cho lúc nó đi nó sẽ không bị cản gió. Các bạn cầm ở góc này thì các bạn cắt vát góc này cho mình nhé. Vát góc này. Còn góc bên này thì cắt ngược lại, cắt ngược lại, vát ngược lại. Đấy. Bởi khi chiếc boomerang đi nó sẽ đi như này, đi từ hướng này vòng qua đây, vòng vòng rồi vòng vị trí cũ. Đó. Vậy là xong. Có các bạn nào không hiểu không? Mình đã làm được 4 cái đây. Hôm nay mình sẽ chơi cả ngày luôn. Rất là hay nhá. Xin chào tất cả các bạn đã xem clip mình nhá. Xin chào.